Chủ nhật, Nguyễn Tục Nhung sẽ về ngày vui của chúng ta, đúng không? Ngày mới, tôi xin hát một ca khúc nhạc và lời chính tác giả Hồ Hoàng Vinh đã tác được mang tựa đề Biết Còn Nhớ Nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.